Các chuyên gia khẳng định cơ trưởng của chuyến bay MH370 đã giảm áp suất buồng lái nhằm sát hại tất cả mọi người trên khoang. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chuyên gia Laeche cho rằng chiếc máy bay MH370 đã vỡ vụn thành những mảnh nhỏ. Theo Metro, các chuyên gia khẳng định cơ trưởng của chuyến bay mất tích của hàng không Malaysia MH370 đã giảm áp suất buồng lái nhằm sát hại tất cả mọi người trên khoang. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có vấn đề và rất cô đơn, cơ trưởng của máy bay MH370 Yahya Ahmed Shah đã lao máy bay xuống Ấn Độ Dương khiến 238 hành khách thiệt mạng. Theo nhóm nghiên cứu độc lập về sự mất tích của máy bay, bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nhóm nghiên cứu này gồm nhiều chuyên gia về hàng không chuyên nghiên cứu về những điều đã xảy ra với chuyến bay. Các chuyên gia khẳng định cơ trưởng của chuyến bay mất tích của hàng không Malaysia MH370 đã giảm áp suất buồng lái nhằm sát hại tất cả mọi người trên khoang. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Theo các chuyên gia, cơ trưởng Shah đã lái chiếc Boeing 777 đâm xuống vỡ vụn trước khi đợi máy bay tiếp viện nhiên liệu hay hướng đến vùng nước ít nguy hiểm, vì thế nên máy bay đã biến mất với không một tung tích. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuyên bố mới của chuyên gia hàng không có kinh nghiệm William Laeche trên tờ The Atlantic cho biết giả thuyết tin cậy nhất trong vụ mất tích của MH370 là việc cơ trưởng Shah hoặc bị sát hại hoặc bất lực trước cơ phó trước khi tiến hành hạ áp suất trong buồng lái. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Kỹ sư điện Mayene, một thành viên của nhóm nghiên cứu độc lập, tin rằng cơ trưởng cũng đã tăng độ cao lên tới 12 mét trước khi gây ra vụ tự sát. Ông Ene cho rằng việc tăng độ cao rất nhanh sẽ giúp đẩy nhanh quá trình giảm áp suất đột ngột trong buồng lái. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Theo đó, việc giảm áp suất đột ngột gây ra tình trạng những người ở trong cabin sẽ bị mất sức trong vài phút rồi bất tỉnh và tử vong mà không hề có hiện tượng nghẹt thở. Thở dốc. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông cũng nói thêm, mặc dù hệ thống mặt nạ dưỡng khí trên máy bay lúc ấy sẽ được kích hoạt, nhưng chúng chỉ có thể sử dụng trong khoảng 15 phút khẩn cấp khi máy bay ở độ cao khoảng 4.000 m, còn nếu phi công duy trì độ cao 12. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel không mét thì biện pháp dự phòng này sẽ bị vô hiệu. Điều này có nghĩa là những người có mặt trên máy bay MH370 thời điểm đó sẽ tử vong trước cả khi chiếc máy bay kịp đâm xuống biển. Tuy nhiên, phi công sẽ vẫn được cung cấp oxy suốt nhiều giờ qua mặt nạ trong buồng lái. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Hôm ngày 8 tháng 3 năm 2014, máy bay MH370 trên lộ trình từ Kuala Lumpur tới Bắc Kinh thì mất tích chở theo 239 người trên khoang. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sự mất tích của máy bay đến giờ vẫn là điều bí ẩn và trở thành một trong những bí mật lớn nhất của lịch sử hàng không. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một số giả thuyết được đặt ra sau sự mất tích bất ngờ này của máy bay, trong đó có việc cơ trưởng Shah trầm cảm thời điểm đó. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cơ trưởng Shah được cho là trở nên trầm cảm sau khi bị vợ chia tay do ông ngoại tình với một tiếp viên hàng không. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hôn nhân của ông Shah gặp trục trặc. Trước đó ông từng có quan hệ bất chính với một số tiếp viên và điều gì xảy ra, chúng ta ai cũng biết. Bạn đang bay khắp thế giới với những cô gái xinh đẹp sau lưng. Nhưng vợ ông ấy biết, một trong những đồng nghiệp của ông Yahya nói tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel.
bạn bè của ông Zaharieh tiết lộ sau khi chia tay vợ, ông cô đơn và buồn bã, và dù lên mạng tán tỉnh phụ nữ nhưng ông ấy thừa nhận rằng thường xuyên đi lại trong căn phòng trống ở nhà. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Việt theo một vụ giảm áp cố ý có lẽ là cách rõ ràng và duy nhất nhằm khuất phục một khoang hành khách ngang ngạnh trên một máy bay sẽ còn trên không suốt nhiều giờ, ông Laeche nêu giả thuyết. Chuyên gia Laeche cho rằng chiếc máy bay MH370 đã vỡ vụn thành những mảnh nhỏ và cơ quan chức năng Malaysia có thể đã che giấu một số thông tin liên quan đến vụ tai nạn tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông Laeche cho rằng việc tìm thấy thêm mảnh vỡ có thể sẽ tốn thêm thời gian vì chiếc máy bay đã vỡ vụn như pháo hoa giấy sau khi quay nhiều vòng và đâm sầm xuống biển. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Theo Vũ Thu Hương, người đưa tin.